to me. No. I have nothing to say except yes. He's the one I want to marry for a long time. I dream of to have a man like him. And now I have it. I have nothing to regret. Can't relax, yeah, it was pure bliss. The suddenly things changed in our lives. Every moment goes by so fast. Steady, bro. My days would always start with you. We would wake up, hold hands with nothing to lose. The seconds lingered on as we played our favorite songs. So every moment goes by so fast. Can we slow down time? Just you and I. Lights are flashing, people move, but when I look into your eyes, we can slow. Is, what do you think? Is today a good day to get married? Perfect day. Okay, thought? Baby, we can slow. Mai đồng ý lấy anh Enzo Delio làm chồng. Tôi Mai đồng ý lấy anh Enzo Delio làm chồng. Để cùng nhau đi hết cuộc đời và tình yêu dành cho anh ấy. Để cùng nhau đi hết cuộc đời và tình yêu dành cho anh ấy. Là một tình yêu chân thành. Là một tình yêu chân thành. Tôi trao trọn niềm tin. Tôi trao trọn niềm tin. Và trái tim của mình cho anh ấy. Và trái tim của mình cho anh ấy. Và tất cả tình yêu của tôi. Và tất cả tình yêu của tôi. Và bắt đầu từ bây giờ. Và bắt đầu từ bây giờ. Và mãi mãi về sau. Chúng tôi sẽ chia sẻ với nhau mọi thứ trong cuộc sống. Chúng tôi sẽ chia sẻ mọi thứ với nhau trong cuộc sống. Chúng tôi xin được hỏi cô dâu Nguyễn Thị Mai có đồng ý lấy chú rể Angel Delio làm chồng hay không? Down.